Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, anh là gió, em là cát, gạt bỏ ưu phiền, nắm tay nhau cùng bước tiếp trong làng giải trí hoa ngữ đầy thị phi và sóng gió, nơi mà những câu chuyện tình cảm thật giả lẫn lộn, tình bạn cũng có thể bị hiểu lầm thành tình yêu, thì cái tên Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại như một làn gió mát lành, chậm rãi, dịu dàng nhưng lại khiến người ta tin tưởng và chờ đợi. Tình cảm giữa họ dù chưa từng công khai rõ ràng vẫn luôn được khán giả gọi bằng hai chữ duyên phận. Ngày đầu tiên trên phim trường, khi đạo diễn còn đang bận sắp xếp cảnh quay, Hứa Khải với nụ cười nhẹ, đôi mắt sáng đã vô tình bắt gặp ánh nhìn của Đàm Tùng Vận. Cô khi ấy trong chiếc váy trắng đơn giản, mái tóc buông nhẹ, không phấn son cầu kỳ, chỉ một cái cười khẽ thôi cũng khiến trái tim anh rung lên. Sau này, khi được hỏi về ấn tượng đầu tiên, Hứa Khải nói nhỏ, tôi nghĩ ánh mắt của cô ấy có thể khiến bất kỳ ai cũng muốn bảo vệ. Đàm Tùng Vận thì chỉ cười, đáp lại bằng sự tinh nghịch quen thuộc, còn tôi thì nghĩ anh ấy nhìn tôi lâu như vậy là vì đèn phim trường chiếu vào mắt anh ấy chăng? Cả hai đều cười, nhưng ai cũng hiểu rằng từ khoảnh khắc đó đã có một làn gió vô hình len lỏi trong tim họ. Nếu ví tình yêu là gió, thì Hứa Khải chính là làn gió nhẹ mang đến bình yên, còn Đàm Tùng Vận là cát mềm mại nhưng kiên định, luôn biết cách hòa mình mà không đánh mất chính mình. Trên phim trường, họ như hai mảnh ghép vừa vặn đến lạ, cô tinh tế, cẩn thận trong từng lời thoại, anh trầm tĩnh, luôn quan tâm đến cảm xúc của bạn diễn. Khi quay những cảnh tình cảm, ánh mắt của Hứa Khải hướng về Đàm Tùng Vận không chỉ là diễn xuất, đó là ánh nhìn thật, mang theo chút thương, chút quý và một thứ gì đó chưa kịp gọi tên. Một lần, trong cảnh quay hoàng hôn, đạo diễn yêu cầu họ nắm tay nhau đi qua con đường đầy lá vàng. Cảnh quay chỉ kéo dài 15 giây, nhưng Hứa Khải đã siết nhẹ tay cô đến 3 lần. Đàm Tùng Vận nhìn anh, khẽ nói, anh nắm chặt quá, tôi sợ ngón tay anh lạnh rồi. Anh mỉm cười, không sao, anh chỉ sợ buông tay ra, em sẽ tan biến mất. Câu nói ấy không nằm trong kịch bản, nhưng nó khiến tất cả đoàn phim im lặng một thoáng, một khoảnh khắc vừa chân thật, vừa như có phép màu. Người ta nói, tình yêu của diễn viên đôi khi chỉ tồn tại trên màn ảnh, nhưng với họ, những khoảnh khắc sau ống kính còn ấm áp hơn cả những cảnh quay. Khi Đàm Tùng Vận bị thương nhẹ trong một cảnh ngã, Hứa Khải đã bỏ cả phần ăn trưa để đến xem cô có ổn không. Anh mang cho cô một chai nước ấm, khẽ nói, lần sau nếu thấy mệt, em cứ dựa vào vai anh. Cô nhìn anh, hơi đỏ mặt, rồi lại cười xua đi. Anh mà nói kiểu đó, người ta lại tưởng anh đang tán tôi. Anh đáp, nếu là thật thì sao? Câu nói ấy, nhẹ như gió thoảng, nhưng đủ khiến trái tim cô gái nhỏ rung động. Những buổi họp báo, những lần quảng bá phim, cả hai luôn dành cho nhau ánh nhìn thân mật và tự nhiên. Hứa Khải hay nghiêng đầu về phía Đàm Tùng Vận khi cô nói, như sợ bỏ lỡ điều gì. Còn Đàm Tùng Vận lại hay cười khi nghe tên anh được MC nhắc đến, một nụ cười không thể che giấu được tình cảm bên trong. Khi phóng viên hỏi anh nghĩ Đàm Tùng Vận là người như thế nào, Hứa Khải chỉ đáp ngắn gọn, là người mà nếu anh gặp sớm hơn, có lẽ anh sẽ chẳng để cô ấy trôi qua dễ dàng như vậy. Cả khán phòng lặng đi trong vài giây, rồi vỡ òa bằng những tiếng vỗ tay. Trong một chương trình đặc biệt kỷ niệm kết thúc dự án phim, Hứa Khải bất ngờ nói một câu khiến cả mạng xã hội dậy sóng, anh là gió, em là cát, chúng ta đã từng bay qua những ngày đẹp nhất, giờ đây, anh chỉ mong dù có bão giông, chúng ta vẫn nắm tay nhau mà bước. Đàm Tùng Vận không nói gì, chỉ lặng lẽ gật đầu. Ánh mắt cô lúc đó sáng rực, như chứa đựng cả ngàn lời không thể nói ra. Fan của Hứa Khải gọi anh là gió, fan của Đàm Tùng Vận gọi cô là cát. Họ lập nên những nhóm chung mang tên Gió và Cát, mỗi ngày chia sẻ những khoảnh khắc ngọt ngào của hai người. Những bức ảnh hậu trường, ánh mắt trao nhau, những lần họ cùng cười, tất cả trở thành kỷ niệm mà ai nhìn vào cũng cảm thấy ấm lòng. Thậm chí, nhiều fan còn viết thư gửi cho cả hai, với lời nhắn nhủ, nếu thật sự có thể, xin hãy bước tiếp cùng nhau. Vì tình yêu đẹp nhất là khi người ta tìm được nhau giữa những ồn ào, không phải lúc nào họ cũng rạng rỡ, không phải ngày nào cũng ngọt ngào. Cả Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều từng trải qua những lúc mệt mỏi, những nỗi cô đơn giữa hàng ngàn ánh đèn, nhưng điều khiến người hâm mộ xúc động là dù thế nào, họ vẫn chọn sự dịu dàng để đối mặt với thế giới. Một lần, trong một buổi ghi hình khuya, Hứa Khải thổ lộ, có lúc tôi mệt, tôi chỉ cần nhìn thấy cô ấy là thấy nhẹ lòng. Và Đàm Tùng Vận trong một bài phỏng vấn riêng cũng nói, nếu nói ai khiến tôi cảm thấy an toàn nhất khi làm việc, có lẽ là anh ấy. Thời gian sẽ trôi, phim sẽ hết, nhưng câu chuyện của họ dù thật hay giả, dù chỉ trong lòng người hâm mộ vẫn sẽ mãi được nhắc đến như một bản tình ca dịu dàng. Gió không thể sống thiếu cát, và cát cũng chỉ đẹp khi được gió nâng niu. Cũng như Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, hai con người, hai tâm hồn cùng hòa vào nhau giữa những bộn bề của làng giải trí, để lại cho khán giả niềm tin rằng tình yêu vẫn tồn tại chỉ cần ta đủ chân thành để nhận ra nó. Anh là gió, em là cát, hãy gạt bỏ mọi ưu phiền, nắm tay nhau cùng bước tiếp con đường phía trước. Câu nói ấy không chỉ là lời thoại trong phim mà dường như còn là lời nhắn gửi của chính hai người gửi đến nhau và gửi đến tất cả những ai vẫn tin vào tình yêu. Khi bộ phim Anh là gió
em là Cát chính thức khép lại, nhiều khán giả vẫn chưa thể quên được ánh mắt của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận trong cảnh cuối cùng, nơi hai người đứng dưới trời mưa, nhìn nhau và nói, anh sẽ nắm tay em đến hết cuộc đời. Khoảnh khắc ấy, không chỉ là một cảnh phim đẹp mà còn khiến nhiều người tin rằng tình cảm của họ đã vượt qua ranh giới giữa diễn và thật. Sau ngày phim đóng máy, đoàn làm phim tổ chức một buổi tiệc nhỏ, ai nấy đều vui vẻ, riêng Hứa Khải chỉ ngồi trầm ngâm nhìn Đàm Tùng Vận. Khi cô đến chạm ly chúc mừng, anh nhẹ nói, nếu không còn được đóng chung nữa, em có nhớ anh không? Đàm Tùng Vận bật cười, đáp, anh cứ nói như thể chúng ta xa nhau mãi mãi vậy. Anh khẽ trả lời, vì có lẽ anh đã quen với việc mỗi ngày đều nhìn thấy em rồi. Không ai biết câu nói đó là lời đùa hay thật lòng. Nhưng sau đêm hôm ấy, giữa hai người dường như có một điều gì đó đã thay đổi. Người ta nói, vô tình nhiều lần sẽ chẳng còn là vô tình nữa. Sau bộ phim, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận được bắt gặp xuất hiện tại cùng một quán cà phê nhỏ ở Bắc Kinh. Cô đội mũ lưỡi chai, anh mặc áo hoodie, cả hai ngồi cạnh cửa sổ, nói chuyện nhỏ nhẹ và cười rất nhiều. Một vài fan nhanh tay chụp lại hình, và chỉ vài giờ sau, từ khóa thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận ngày sau phim đã leo lên top 1 tìm kiếm Weibo. Khi được hỏi, cả hai chỉ cười trừ, chúng tôi là bạn bè tốt, nhưng người ta lại phát hiện, trong bài đăng mới nhất của Hứa Khải, anh chụp một tách cà phê có hình trái tim trên bọt sữa. Còn Đàm Tùng Vận, cùng ngày, đăng ảnh một chiếc ly y hệt với dòng chú thích uống cà phê có người pha. Chỉ vài dòng ngắn ngủi ấy đã khiến cư dân mạng bùng nổ. Ai nấy đều tin rằng ngọn gió ấy vẫn đang nhẹ nhàng thổi quanh bãi cát quen thuộc. Một tháng sau, Hứa Khải tham gia buổi livestream quảng bá cho bộ phim mới. Khi MC hỏi về bạn diễn khiến anh nhớ nhất, anh im lặng vài giây, rồi mỉm cười, là một người khiến tôi học được cách yêu thương chân thành. Khán giả trong phòng chat tràn ngập những dòng bình luận, anh đang nói về Đàm Tùng Vận đúng không? Câu này ngọt quá rồi Hứa Khải ơi. Anh không trả lời, chỉ cười nhẹ và nhìn ra xa, như thể trong tâm trí đã hiện lên hình ảnh một cô gái nhỏ bé, ánh mắt sáng trong như nắng ban mai. Đàm Tùng Vận thì trong một talk show riêng cũng chia sẻ, đôi khi, có những người chỉ cần đi qua đời bạn thôi, nhưng họ lại để lại dấu vết mà bạn chẳng thể xóa. Người dẫn chương trình hỏi, cô đang nói đến Hứa Khải à? Cô cười, không nói gì, chỉ đặt tay lên tim, một cử chỉ nhỏ nhưng đã đủ khiến hàng triệu người tin rằng tình cảm giữa họ là thật. Khác với nhiều cặp đôi trong giới giải trí thường công khai tình yêu bằng những màn tương tác dày đặc, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại chọn sự im lặng tinh tế. Họ không phủ nhận, cũng không khẳng định, chỉ để mọi thứ trôi theo tự nhiên. Nhưng chính điều đó lại khiến khán giả càng tin rằng giữa họ có điều đặc biệt. Hứa Khải từng nói trong một buổi chia sẻ hậu trường, tình yêu thật sự không cần chứng minh, nó giống như gió, bạn không thấy được, nhưng luôn cảm nhận được. Và phải chăng anh đang nói về chính mình, về cô gái anh từng gọi là Cát, người luôn khiến trái tim anh rung lên mỗi khi mỉm cười. Một buổi tối tháng 5, cánh paparazzi bắt gặp Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng xuất hiện tại sân bay Thượng Hải. Cả hai đều ăn mặc giản dị, đội mũ, đeo khẩu trang, nhưng dù có che thế nào, ánh mắt dành cho nhau vẫn không thể giấu đi sự thân mật. Có lúc, Hứa Khải khẽ đặt tay lên vai Đàm Tùng Vận, cúi xuống nói điều gì đó khiến cô bật cười. Cư dân mạng bình luận, nếu đây không phải là tình yêu, thì tình yêu thật sự là gì nữa? Một fan tinh ý còn nhận ra, vòng tay mà Đàm Tùng Vận đeo hôm đó giống hệt chiếc vòng Hứa Khải từng dùng trong một buổi chụp tạp chí. Dường như họ đã âm thầm gửi tín hiệu cho nhau, không cần công khai, chỉ cần cùng bước chung một con đường. Khi cả hai nhận lời tham gia chung một chương trình tạp kỹ, ekip đã cố tình xếp họ ngồi xa nhau để tránh tin đồn. Nhưng mỗi khi camera không quay, người ta lại thấy Hứa Khải nghiêng đầu về phía Đàm Tùng Vận, hỏi nhỏ, em có mệt không? Anh lấy nước cho nhé. Cô khẽ gật đầu, và anh lập tức đi lấy. Những hành động nhỏ ấy, tuy giản dị, lại thể hiện rõ sự quan tâm chân thành. Đàm Tùng Vận từng chia sẻ trong hậu trường, anh ấy là kiểu người không nói nhiều, nhưng luôn làm mọi thứ khiến người khác cảm thấy ấm áp. Còn Hứa Khải thì nói, có những người bạn chỉ cần đứng cạnh thôi, cũng đủ để ngày dài bớt mệt. Không lâu sau, tin đồn hai người hẹn hò lan khắp mạng. Một số tờ báo còn đăng tải tiêu đề như Đàm Tùng Vận và Hứa Khải phim giả tình thá tình yêu vượt khỏi màn ảnh. Liệu họ có thừa nhận? Phản ứng của công chúng chia làm hai phe, một bên ủng hộ, gọi họ là cặp đôi trời sinh, một bên hoài nghi, cho rằng đây chỉ là chiêu trò PR. Trước áp lực đó, Hứa Khải bình tĩnh đăng một dòng trạng thái, cảm ơn mọi người đã quan tâm, dù là bạn hay là gì đi nữa, tôi vẫn mong cô ấy luôn được hạnh phúc. Còn Đàm Tùng Vận, vài ngày sau, chia sẻ một tấm ảnh hoàng hôn kèm caption, chỉ cần thật lòng, mọi điều đều đáng, không cần nói rõ, nhưng ai cũng hiểu, họ đang trả lời bằng chính cách riêng của mình. Tháng 9 năm đó, một sự kiện trao giải được tổ chức hoành tráng. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều có mặt, nhưng ngồi ở hai hàng ghế khác nhau. Giữa buổi lễ, máy quay bất ngờ lia qua, bắt được khoảnh khắc Hứa Khải khẽ nhìn về phía Đàm Tùng Vận, còn cô thì mỉm cười, như một lời chào từ xa, không có lời nói nào, nhưng ánh mắt họ đã thay cho tất cả. Phóng viên hỏi Hứa Khải sau sự kiện, anh và cô ấy còn liên lạc chứ? Anh đáp khẽ, có chứ, chỉ là chúng tôi chọn cách lặng lẽ hơn thôi, dù chưa từng công khai,
nhưng với người hâm mộ, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn là biểu tượng đẹp của một thứ tình cảm trong sáng, dịu dàng và chân thành. Họ giống như gió và cát, không thể tồn tại mãi bên nhau, nhưng lại chẳng thể tách rời. Mỗi khi Hứa Khải xuất hiện trên truyền hình, ánh mắt anh vẫn giữ nét hiền lành, sâu lắng như ngày đầu gặp cô, và khi Đàm Tùng Vận cười, người ta vẫn thấy trong nụ cười ấy một thoáng dịu dàng quen thuộc, như đang mỉm cười với một cơn gió cũ. Có lẽ, tình yêu giữa họ không cần phải được thừa nhận, bởi như Hứa Khải từng nói, nếu có người khiến tim bạn yên bình, thì chỉ cần vậy thôi, đã đủ là tình yêu. Anh là gió, em là cát, chúng ta cứ thế mà trôi, dù xa hay gần, dù chẳng nói ra, nhưng vẫn luôn hướng về nhau. Anh là gió, em là cát, hãy gạt bỏ mọi ưu phiền, nắm tay nhau bước tiếp con đường phía trước. Cô bật cười, nụ cười trong veo như nắng ban mai. Còn em, cô đáp, cát thì chỉ cần một cơn gió ấm đi qua là cũng đủ thấy lòng mình rung động. Rồi hai người đứng bên nhau giữa không gian mênh mông, nhưng ánh mắt họ vẫn chỉ dừng lại ở đối phương. Hứa Khải lặng lẽ đưa tay ra, nắm lấy bàn tay nhỏ nhắn của Đàm Tùng Vận. Chúng ta đã trải qua bao nhiêu năm, bao nhiêu tin đồn, bao nhiêu lời bàn tán, anh nói chậm rãi, nhưng em biết không, dù thế nào đi nữa, anh vẫn muốn nắm tay em, cùng em đi tiếp đoạn đường còn lại. Cô nhìn anh, không nói gì, chỉ khẽ gật đầu. Trong đôi mắt ấy, ánh lên sự tin tưởng tuyệt đối, thứ niềm tin chỉ có giữa hai người thật lòng yêu thương nhau. Trên mạng xã hội, những bức ảnh hậu trường được đăng tải, cộng đồng mạng không khỏi bùng nổ trước khung cảnh ngọt ngào như trong mơ ấy. Có người bình luận, nếu Hứa Khải là gió, thì chắc chắn Đàm Tùng Vận chính là bãi cát đẹp nhất mà anh ấy từng đi qua. Nhìn ánh mắt hai người, không cần lời nói, cũng đủ hiểu rằng tình yêu thật sự tồn tại. Đàm Tùng Vận từng chia sẻ trong một buổi phỏng vấn, trong cuộc đời, có những người đến chỉ để dạy ta cách yêu, nhưng cũng có người đến để cùng ta đi đến cuối con đường. Tôi nghĩ, Hứa Khải là người như vậy. Còn Hứa Khải thì đáp lại bằng một nụ cười dịu dàng. Tôi không giỏi nói những lời lãng mạn, nhưng nếu được chọn lại, tôi vẫn sẽ chọn yêu Đàm Tùng Vận, bởi cô ấy là lý do khiến tôi tin vào tình yêu thật sự. Từ đó, mỗi khi họ cùng xuất hiện trước công chúng, ánh nhìn trao nhau đều khiến khán giả phải tan chảy. Dù không ồn ào, không phô trương, nhưng thứ tình cảm giữa họ lại bền bỉ như hơi thở, như gió và cát, lúc dịu êm, lúc mãnh liệt, nhưng luôn hòa quyện vào nhau. Cả hai cùng học cách buông bỏ những hiểu lầm, vượt qua những thử thách, và tin tưởng rằng chỉ cần còn nắm tay nhau, thì không có giông bão nào không thể đi qua. Đêm xuống, trong một buổi ghi hình lặng lẽ, Hứa Khải bất chợt quay sang nhìn Đàm Tùng Vận, khẽ nói, em có thấy không, gió vẫn thổi, cát vẫn bay, chỉ là giờ đây, chúng ta không còn cô đơn nữa. Đàm Tùng Vận khẽ tựa đầu lên vai anh, giọng nói nhẹ như gió, chỉ cần anh còn ở đây, thì dù là gió mạnh hay cát bay mịt mù, em vẫn muốn cùng anh đi tiếp. Khoảnh khắc ấy, mọi ánh đèn dường như lặng im, cả thế giới chỉ còn lại hai người, một cái nắm tay, một lời hứa, và một tình yêu không cần phô diễn mà vẫn khiến ai cũng phải xúc động. Nếu ví tình yêu của họ là một bản nhạc thì có lẽ đó sẽ là giai điệu của sự dịu dàng, nơi từng nốt nhạc đều được dệt bằng niềm tin, sự kiên định và lòng chân thành. Hứa Khải là gió tự do, mạnh mẽ, đôi khi vô định, nhưng khi gặp được Đàm Tùng Vận, cát mềm mại, nhẹ nhàng mà ấm áp, anh đã tìm thấy điểm dừng của cuộc đời mình. Cuối cùng, như chính họ từng nói trong buổi phỏng vấn mới nhất, chúng tôi không biết tương lai sẽ thế nào, nhưng hôm nay, chúng tôi chọn tin vào nhau, và thế là, giữa showbiz ồn ào, giữa những ánh đèn chớp nhoáng và thị phi, họ vẫn cùng nhau bước đi bình yên, chậm rãi nhưng vững chắc. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, gió và cát, hai mảnh ghép tưởng chừng xa xôi, nhưng khi hòa vào nhau, lại tạo nên bức tranh tình yêu đẹp nhất giữa bầu trời showbiz đầy sóng gió.